Chào mừng các bạn đến với tin 7AC, luôn cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất trong ngày về thể thao giải trí. Mời các bạn đón xem. Tin thể thao thế giới hôm nay, ngày 21 tháng 10, tuyển thủ Argentina dương tính doping ở World Cup 2022, Mbappe sẽ rời PSG theo dạng tự do. MU mua thần đồng 70 triệu bảng, khai mạc V-League 2023-2024. Cập nhật tin bóng đá châu Âu, tin thể thao thế giới hôm nay, ngày 21 tháng 10 trên báo Quân đội Nhân dân điện tử. Tờ Relevo của Tây Ban Nha đưa tin sốc về tuyển thủ Argentina tiền vệ Papu Gomez, từng vô địch World Cup 2022 đã bị cấm thi đấu dài hạn vì sử dụng doping. Theo đó, nguồn tin trên cho biết Papu Gomez đã không thể vượt qua cuộc kiểm tra chất cấm tại Sevilla, diễn ra ngay trước khi World Cup khởi tranh vào tháng 11 năm 2022. Dù vậy, anh sau đó vẫn góp mặt trong thành phần La Albiceleste, ra sân 2 trận và trở thành nhà vô địch thế giới. Về phần mình, cựu cầu thủ Sevilla khai báo rằng mình đã uống siro dành cho con và không hỏi ý kiến bác sĩ của câu lạc bộ. Đó là lý do khiến anh không vượt qua bài kiểm tra doping trước World Cup 2022. Tuy nhiên, lý do này không được cơ quan phòng chống doping thế giới chấp nhận. Relevo cho biết người đồng đội của Messi sẽ bị cấm thi đấu 2 năm. Papu Gomez có quyền lựa chọn kháng cáo bản án nhằm cố gắng giảm bớt hoặc hủy bỏ lệnh cấm hoặc không. Tuy nhiên, cầu thủ này vẫn chưa lên tiếng về vụ việc cũng như quyết định của bản thân. Có khả năng Papu Gomez sẽ bị tước huy chương vô địch World Cup 2022 cùng đội tuyển Argentina. Tuy nhiên, kể cả trong trường hợp đó, Messi và các đồng đội khác sẽ không bị liên lụy. Bởi theo điều 11 của Bộ luật phòng chống doping thế giới, một danh hiệu chỉ có thể bị hủy bỏ nếu có nhiều hơn 2 thành viên của một đội tuyển vi phạm quy tắc chống doping. Theo như thông tin được xác nhận từ đội tuyển Brazil và Angelo, siêu sao Neymar sẽ phải nghỉ thi đấu dài hạn để điều trị chấn thương dây chằng chéo trước. Thời gian ngồi ngoài được báo chí Ả Rập và châu Âu xác định sẽ là 9 tháng, nghĩa là mùa giải 2023-2024 của Neymar đã kết thúc từ bây giờ. Do ca chấn thương của Neymar xảy ra vào thời điểm hội quân cùng đội tuyển Brazil nên FIFA phải thưởng khoảng 6,5 triệu euro cho Angelo theo quy định. Nhưng rõ ràng là con số này chẳng thấm vào đâu so với 90 triệu euro mà câu lạc bộ Ả Rập từng bỏ ra để mua anh về từ PSG vào hè qua, chưa tính lương thưởng. Theo tờ Riyadh của Ả Rập dẫn nguồn tin thân Angelo, câu lạc bộ sẽ tìm kiếm một ngôi sao mới thay thế Neymar ngay và luôn dù đội bóng vẫn đang đứng đầu Saudi Pro League. Hai cái tên mà câu lạc bộ nhắm tới là Messi và Mbappe, những đồng đội cũ của tiền đạo 31 tuổi tại PSG. Theo Marca, Kylian Mbappe đang cân nhắc rời PSG vào mùa hè 2024 dưới dạng chuyển nhượng tự do. Ngôi sao người Pháp được cho là hối hận khi đã gia hạn với PSG vào mùa hè năm 2022. Theo tờ Sport của Tây Ban Nha, Man United đang quan tâm đến việc ký hợp đồng với tiền vệ Florian Wirtz của Bayer Leverkusen. Tiền vệ 20 tuổi được cho là đang được một số câu lạc bộ lớn ở châu Âu quan tâm, bao gồm cả MU và Barcelona. Tuy nhiên, rào cản là Leverkusen yêu cầu khoảng 73,8 triệu bảng cho Wirtz. Theo Sky Sport, câu lạc bộ trên khắp châu Âu đang cố gắng ký hợp đồng với Jadon Sancho của United theo dạng cho mượn trong kỳ chuyển nhượng tháng riêng. Các đội bóng ở Đức, Ý và Thổ Nhĩ Kỳ đều đang để mắt đến Sancho và có một số đội đã bắt đầu tổ chức các cuộc thảo luận nội bộ với ngôi sao này. Theo JAMTALK, Newcastle có thể tiếp tục quan tâm Scott McTominay của United vào kỳ chuyển nhượng tháng riêng. Tuyển thủ Scotland sẽ rời Old Trafford trong mùa hè và hiện Newcastle có thể sẽ muốn chiêu mộ anh ngay mùa đông. Vì Sandro Tonali đang đối mặt với án phạt treo giò dài hạn sau khi thừa nhận cá cược ở các trận đấu của AC Milan, nên Newcastle cần tìm người thay thế. Chủ tịch Napoli Aurelio De Laurentiis vẫn bình tĩnh về tình hình hợp đồng của Victor Osimhen. Ông De Laurentiis nói với Sky Italy khi nói đến Osimhen, tôi luôn bình tĩnh. Chúng tôi có mối quan hệ tuyệt vời với anh ấy. Hợp đồng của anh ấy sẽ hết hạn vào năm 2025, vẫn còn thời gian mà. Người đại diện của Osimhen đã đàm phán với Napoli về việc gia hạn hợp đồng, nhưng cho đến nay vẫn chưa đạt được thỏa thuận nào. Huấn luyện viên Pep Guardiola cho rằng danh hiệu cao quý trên nên được chia đều cho cả Lionel Messi lẫn Erling Haaland. Lý do mà huấn luyện viên trưởng Man City đưa ra là Messi đã vô địch World Cup 2022, còn Haaland thì ghi được vô số bàn thắng giúp The Citizen ăn ba ở mùa giải vừa rồi. Ngày khai mạc V-League 2023-2024 chứng kiến sự kịch tính về cuối trận giữa câu lạc bộ Hải Phòng và Hoàng Anh Gia Lai trên sân Lạch Tray và đã tác động nhất định vào bàn thắng của đội bóng đất cảng. Cũng vì thế, trận đấu chứng kiến tới 10 phút bù giờ, để rồi Hoàng Anh Gia Lai tận dụng khoảng thời gian ấy để mang về một điểm cần thiết. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.